Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình nhận được cái máy của một anh khách gửi lên cho mình, thì anh chỉ gửi cái máy thôi, chứ tại mình dặn ảnh là không có gửi cái tượng. Gửi cái tượng cho nó nặng, tiền ship nó cao, với lại nó dễ bị gãy tay gãy chân lắm. Mình nhận cái máy thôi. Máy này kiểu của Dung cổ nhau lên dây cót nha các bạn. Thì nó không chạy, nó không hoạt động, thì khi mình tháo ra mình kiểm tra, đây cái nắp nó nằm vậy nè. Đó, nó nằm vậy. Nó có nút lên dây thiều ở đây, nút nó chỉnh kim giờ ở đây. Thì khi mình tháo ra mình kiểm tra thì cái miếng này nè, cái này là cái giống như cái cục đối trọng của nó, với lại cái con lắc nằm đây nè, thì nó lắc qua lắc lại gì, nó dùng cái lực lắc của cái này nè, nó tác động làm cho cái lắc này chạy. Là cái máy này khi mà nó gác lên trên cái bệ là nó lắc nguyên cái đồng hồ luôn nha các bạn, nguyên cái đồng hồ luôn đó, vậy đó. Thì cái cục này là tạo dao động lắc nè, nó gắn vô cái con ngựa này, vô cái này, nhưng mà nó bị rớt ra rồi. Đúng ra là nó gắn chặt vô đây, nhưng mà không phải là chặt cứng, chặt nhưng mà chỉnh được. Nó xót giống như là cái bố âm gia xe vậy đó các bạn. Thì nó bị rớt ra rồi. Chắc mình nghĩ là người ta chỉnh nhiều quá, người ta bẻ tới bê luôn, sau đó nó xúc ra rồi. Bây giờ mình phải chế lại cái này cho khách ha các bạn ha. Không làm được cái này thì nó sẽ không chạy. Xong rồi sẵn mình sẽ tháo ra vô dầu mỡ rồi luôn ha. Cái này nó dầu nó từ trong máy nó đọt vô mặt kiến, dính lấm rất là dơ. Vệ sinh rồi lại luôn. Cái máy đẹp lắm, đồng hồ đẹp lắm. Rồi bây giờ mình tiến hành ha các bạn. Mình xử lý cái cốt này trước ha. Thì ở đây là mình có một cái cây, một cái thanh đồng nè. Cái thanh đồng mình đã khoan sẵn cái lỗ chính giữa rồi. Cái lỗ bằng với cái cốt này. Cái này nó cũng bị xúc ra luôn rồi các bạn, chạy luôn. Đó, mình khoan cái lỗ bằng với lại cái cốt này luôn, vừa y luôn nha các bạn, vừa bằng luôn. Đó. Rồi bây giờ mình cắt nó ra, mình hàn lên trên đây, mình hàn vô cái này ha các bạn ha, chứ cái này nó mỏng quá mình không thể nào tán được, mà nó lỏng luôn mà, cái lỗ nó dài luôn rồi nè. Rơ luôn rồi nè. Hàn cái ống này vô đây, thì trên cái ống mình khoan cái lỗ, mình bắt con ốc vô luôn ha các bạn, để cho người sử dụng á, người xài á, ta chỉnh được. Đây mình sẽ khoan cái lỗ bắt vô đây. Giờ mình tiến hành nha.
Rồi bây giờ mình cắt ha các bạn ha. Cắt dư chút xíu mình vỗ lại. Mình cắt sát cái lỗ ốc quá coi chừng nó hư luôn. Không làm lại. Rồi bây giờ mình hàn nó vô trong cái miếng này ha các bạn ha. Rồi bây giờ mình hàn nó vô trong cái miếng này ha. Hàn sao cho cái chỗ bắt ốc này nó thẳng một đường với cái này cho nó cân bằng nha các bạn. Đừng hàn bên này hoặc là bên này nó bên nặng bên nhẹ thì mất công là không chạy á. Đây để nó đồng tâm thì mình xỏ cây này vô. Rồi hàn vô. Hàn vậy ha. Hàn xong rồi á, mình vỗ lại cho nó thẳng thớm vào lại nha các bạn.
này sát hẳn thớm rồi. Giờ mình vũ lại, lật bùi lại. Ok rồi các bạn. Giờ phải tháo cái máy ra coi cái sơ mi nó có đụng vô cái gì không. Nếu nó không đụng thì mình làm, còn nếu mà nó đụng thì mình phải dán keo thôi. Dơ lắm rồi, dầu không à. Cái này phải vệ sinh rồi lại nó mới đẹp. Sắp nguyên một đống lông đền trong đây nè.
Rồi cho qua bên chà keo khô rồi. Mấy này cũng còn đẹp, không cần phải bung. Bây giờ mình ngâm dầu rửa sạch sẽ, mình vô dầu lại thôi, ngâm dầu rồi thôi á, chấm dầu mấy đầu tốt rồi thôi. Chờ mai keo nó khô mình ráp vô. Rồi cái keo mình mới dán hôm qua, cái keo AB mình dán này nó cũng khô cứng rồi các bạn. Bây giờ mình đáp máy vô. Để mình rà thêm chút xíu nữa cho nó sát sát xuống, cho nó khỏi đụng.
Các bạn canh nó đánh đánh lại ngay giữa hai cái chốt này là ok nha các bạn, ngay cái đỉnh này. Thì mình gá sơ vô rồi mình lên dây cót mình mới canh được ha. Tại mình gắn lên tường thì nó cũng tự cân bằng rồi, nhưng mà mình phải canh đúng như vậy thì nó dễ canh cho nó chạy hơn.
màn canh nó nằm giữa hai cái này ha các bạn ha, nó làm lắc á, mà cho cái bánh đà nó xoay, cái bánh nó xoay gai trong mà nó xoay được á, nhích qua nó xoay một cái nè, nằm ngay đây, nhích giờ nó xoay một cái là nó nằm bên đây, tức là nó nằm ngay giữa hai cây này nè, thì nó cân bằng, nó dễ chạy các bạn, dễ canh. Cái này cũng siết vừa thôi chứ không có siết chặt, không phải là siết nhưng mà lấy hết sức mà siết, nhưng mà siết nó gãy á, với lại nó mỏng lắm, mỏng manh lắm, mấy cái đồ đồng hồ mà siết vừa thôi. Rồi ok, kiếm cái giá treo lên thử ha. Rồi cái anh khách anh không có gửi cái tượng, do mình sợ nó gãy á, thành ra mình nói anh đừng có gửi cái tượng vô, thì bây giờ mình phải chế cái bát cho nó đứng lên. Rồi để cho nó chạy thử một chút xíu coi nó có đứng cái gì không. Rồi các bạn, mình để nãy giờ cũng khá là lâu rồi mà nó vẫn chạy ổn nha các bạn. Mình xin kết thúc video tới đây nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt các bạn.